Xin chào anh em đã quay lại với kênh tin tức của tôi ngày hôm nay. Ở video của ngày hôm qua thì anh em cũng đã biết bà Trương Mỹ Lan đã bị tuyên án bức án đó là tử hình. Vậy bà Trương Mỹ Lan phải bồi thường hơn 670.000 tỷ đồng. Vậy bản án này sẽ được thi hành án như thế nào? Tòa đã buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi thường hơn đó là 670.000 tỷ đồng cho SCB. Vậy bản án này sẽ được thi hành án như thế nào? Chiều ngày 12 tháng 4, Bộ Tư pháp tổ chức họp báo thường kỳ quý 1 năm 2024, thông tin về kết quả trong lĩnh vực xây dựng, pháp luật thi hành án dân sự, quản lý nhà nước trong lĩnh vực bổ trợ tư pháp. Báo Thanh niên đã đặt câu hỏi liên quan đến vụ án của bà Trương Mỹ Lan xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB. Và theo đó, ngoài trách nhiệm hình sự là mức án tử hình, bị cáo Trương Mỹ Lan buộc phải bồi thường hàng trăm ngàn tỷ đồng cho SCB. Số tài sản này bị kê biên trong vụ án này là khổng lồ, lên tới hàng ngàn. Bất động sản, khối lượng công việc phải thi hành cũng rất là lớn. Vậy cơ quan thi hành án có xây dựng kế hoạch gì cho việc thi hành án, có khó khăn gì hay không? Ngoài vụ án trên thì bà Trương Mỹ Lan còn liên quan đến một vụ khác về trái phiếu với hàng chục ngàn bị hại. Vậy việc thi hành án dân sự trong vụ SCB có chờ bản án của vụ việc này để xử lý một cách tổng thể hay không? Trả lời câu hỏi trên thì ông Nguyễn Thắng Lợi, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thi hành án dân sự Bộ Tư pháp cho biết, trong giai đoạn điều tra này, truy tố xét xử vụ án nêu trên, các tài sản, vật chứng đã được chuyển giao cho cơ quan thi hành án. Do đó thì Tổng cục Thi hành án dân sự đã chỉ đạo cho các đơn vị liên quan kiểm tra, rà soát tính pháp lý của các tài sản để đảm bảo cho quá trình thi hành án sau này. Ông Lợi cũng nhấn mạnh rằng bản án mới tuyên ngày hôm qua và là án sơ thẩm nên chưa có hiệu lực thi hành, và trường hợp phản án dân sự nếu tới đây không có kháng cáo, kháng nghị hoặc là bản án có hiệu lực pháp luật, việc thi hành án dân sự sẽ được thực hiện đúng theo quy định của pháp luật. Và sau khi bản án có hiệu lực thì người được thi hành án có đơn đề nghị thi hành án thì cơ quan thi hành án sẽ ban hành quyết định thi hành án, ông Lợi thông tin xem. Và việc vẫn theo Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thi hành án dân sự, vụ án Vạn Thịnh Phát có quy mô rất là lớn, được sự quan tâm được biết của Đảng và Nhà nước và dư luận của xã hội. Tổng cục Thi hành án dân sự đã chủ động chỉ đạo cơ quan thi hành án dân sự địa phương, chủ yếu là Cục Thi hành án dân sự Thành phố Hồ Chí Minh, xây dựng kế hoạch chi tiết về bố trí nguồn lực thi hành án. Tổng cục cũng chủ động cử cán bộ hướng dẫn công tác thi hành án nhằm sẵn sàng thi hành ngay khi bản án có hiệu lực. Đối với vụ án liên quan đến trái phiếu này thì ông Lợi cho hay khi có bản án có hiệu lực pháp luật, việc thi hành án dân sự cũng sẽ được thực hiện đúng quy định pháp luật. Và số lượng tài sản và tiền cần thu hồi đều tăng. Hôm qua ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt bà Trương Mỹ Lan 68 tuổi mức án tử hình cho cả 3 tội danh đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng, tham mô tài sản. Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc bị cáo Lan bồi thường tiền lãi toàn bộ dư nợ hơn 1.280 khoản vay được xác định chiếm đoạt, gây thiệt hại 677.000 tỷ đồng cho SCB. Tính toán khấu trừ phần nghĩa vụ của các bị cáo đã hoàn trả cho Trương Mỹ Lan, số tiền còn phải khắc phục hơn 673.800 tỷ đồng. Tòa án cũng chuyên tiếp tục kê biên hàng ngàn bất động sản liên quan đến bà Lan để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án. Báo cáo từ Bộ Tư pháp cho hay từ tháng 10 năm 2023 tháng 3 2024, cơ quan thi hành án thuộc Bộ Tư pháp đã thi hành xong 242.304 việc và trên 47.595 tỷ đồng. Trong đó kết quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế là 1.177 việc với hơn 10.000 tỷ đồng. Công tác phòng và chống tham nhũng tiêu cực trong hệ thống cơ quan thi hành án dân sự được tập trung chỉ đạo. Tính từ ngày 1 tháng 10 năm 2023 đến 29 tháng 2 năm 2024, cơ quan thi hành án dân sự thu hồi số tiền gần 7.000 tỷ đồng. Và tại hội nghị sơ kết đánh giá kết quả công tác thi hành án dân sự 6 tháng đầu năm 2024, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Mai Lương Khôi cho biết sắp tới công tác thi hành án dân sự sẽ khó khăn bởi số lượng việc và tài sản tiền cần thu hồi đều tăng các địa phương. Và có những đại án với số tiền tài sản phải thu hồi rất là lớn, việc vượt qua bộ khung hiện nay của cơ quan thi hành án dân sự. Vì vậy, ông Khôi đề nghị các cơ quan thi hành án sắp xếp biên chế để đáp ứng yêu cầu công việc hiện nay. Và đó là thông tin của ngày hôm nay. Nên em thấy hay đừng quên cho tôi chia sẻ, comment và đừng quên ấn đăng ký và chuông nhé. Tạm biệt.